Chào anh chị và các bạn đã quay trở lại với Base Academy. Trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về cách thiết lập một mẫu tăng ca. Để có thể thiết lập một mẫu tăng ca lên trên hệ thống của Base, đầu tiên anh chị sẽ truy cập vào overtime.base.vn và anh chị sẽ chọn vào mục cài đặt. Cũng tương tự như các phần khác của Base thì trên đây sẽ là nơi để anh chị mô hình hóa ra tất cả các mẫu tăng ca của công ty mình, bao gồm tăng ca ngày thường, tăng ca ngày lễ hoặc là tăng ca ngày nghỉ. Mình sẽ truy cập vào phần cài đặt để thiết lập. Thứ nhất là các cái nhóm tăng ca. Đây, các cái nhóm tăng ca có thể là tăng ca ngày nghỉ, tăng ca ngày lễ, tăng ca cuối tuần, tăng ca vào ngày đi làm bình thường, bằng cách ấn nút tạo nhóm mới. Đó, anh chị sẽ phân bổ ra tất cả các nhóm mà mình có. Sau đó thì chúng ta sẽ quay trở lại phần tất cả chính sách. Anh chị sẽ tạo ra các chính sách mới bằng việc tạo chính sách mới ở đây. Rồi, và khi chúng ta tạo một chính sách mới thì đầu tiên chúng ta sẽ nhập tên chính sách. Tên chính sách có thể là mã ca trong ngày là. Tại sao chúng ta cần phải có mã? Bởi vì sau này khi mà chúng ta gọi cái thời gian tăng ca lên payroll thì nó sẽ yêu cầu chúng ta nhập mã của cái ca mà chúng ta muốn. Ví dụ như là tăng ca ca 5 ngày. Dễ phân biệt. Và cái kia là qua đêm, copy. Tại sao chúng ta cần chia hai mã? Bởi vì mỗi một cái lần tăng ca có thể là tăng ca ban ngày tính theo một hệ số riêng và tăng ca ban đêm tính một hệ số riêng. Nhóm thuộc nhóm là working day, ngày đi làm bình thường. Đặc điểm của tăng ca thì sẽ có là người xác nhận. Quy trình của tăng ca sẽ là có một người gửi đề xuất, có một người duyệt, và sau khi người đấy duyệt thì sẽ có một người xác nhận. Ở đây thì thường sẽ là bộ phận nhân sự. Luồng duyệt thì chỉ cần một người duyệt hoặc là lần lượt. Ở đây thì tôi sẽ để là chỉ cần một người. Người xét duyệt có thể là Trinh luôn. Giả sử ở đây là bộ phận CNB. Rồi, người theo dõi là người mà sẽ nhận được thông tin khi mà có bất cứ đề xuất nào gửi lên đây. Ở đây có thể là Phúc. Nhóm có quyền truy cập là những người có quyền gửi đề xuất này, tôi để là toàn công ty. Nếu mà công ty anh chị, người duyệt không phải là một người cố định mà là người quản lý trực tiếp thì chúng ta sẽ tích cái nút này. Nếu mà người xác nhận không phải là một người cố định thì chúng ta sẽ tích cái nút này. Đó. Và mô tả, ở đây chúng ta sẽ liệt kê là cần đề xuất khi tăng ca. Ví dụ như vậy, hay là chỉ được nếu được duyệt. Ví dụ như vậy. Sau đó chúng ta sẽ cài đặt là khung thời gian tăng ca. Ở đây thì chúng ta trong một đề xuất chỉ được gửi đề xuất cho một ngày thôi, nên là chúng ta cần phải phân bổ là trong một ngày thì được tăng ca những thời gian nào thì chúng ta liệt kê ở đây. Ví dụ giả sử chỉ được tăng ca từ lúc 18 giờ đến lúc 22 giờ thôi. Và thứ hai, chúng ta có khung thời gian tăng ca qua đêm là từ 22 giờ đến giả sử như 24 giờ. 24 giờ. Rồi, thì đấy, người nhân viên chỉ có thể gửi được vào các khung giờ này để tăng ca thôi. Nếu mà chúng ta thêm khung trong ngày thì chúng ta chọn vào đây, thêm khung chung qua đêm thì chúng ta chọn vào đây. Tiếp theo là cài đặt nâng cao. Thời gian yêu cầu phải duyệt là 24 giờ chẳng hạn, yêu cầu xác nhận là sau 24 giờ. Hệ số tăng ca trong ngày, giả sử trong ngày là hệ số là 1.5, còn ca đêm là 2 chấm. Ví dụ như vậy, chúng ta là tùy theo quy định của công ty thôi, chúng ta nhập vào đây. Khoảng số ngày tối thiểu, có nghĩa là nếu mà đề xuất tăng ca cần phải gửi trước một ngày thì chúng ta điền số 1. Nếu mà phải gửi trước 2 ngày thì chúng ta điền số 2. Đó. Nếu mà giả sử hôm nay tôi tăng ca mà ở đây điền số 2, mà tôi muốn gửi đề xuất tăng ca ngày hôm nay thì tôi sẽ không gửi được. Mà đúng ra tôi phải gửi 2 ngày trước đó. Ok. Giới hạn giờ tăng ca, giới hạn giờ tăng ca tối đa của nhân viên trong một chu kỳ, có nghĩa là trong một tháng nhân viên được gửi tối đa bao nhiêu giờ tăng ca. Ở đây giả sử như là tối đa là 30 giờ thì chúng ta điền số 30. Ngày bắt đầu chu kỳ là ngày đầu tháng. Rồi, chỉ chấp nhận overtime xác nhận để tính toán. Có nghĩa là sau khi mà nhân viên gửi đề xuất, được duyệt và nhân viên thực hiện tăng ca thì mình có lấy luôn cái thời gian tăng ca của người nhân viên không, hay là phải có một người xác nhận. Thì ở đây chúng ta thường sẽ cần phải xác nhận
có nghĩa là chỉ chấp nhận cái giờ tăng ca đã được xác nhận để tính toán thôi. Có nghĩa là dữ liệu tăng ca sẽ được đổ qua payroll và mình chỉ chấp nhận những dữ liệu đã được xác nhận. Còn dữ liệu nào chưa được xác nhận thì mình sẽ không chuyển qua payroll. Ok. Cho phép chuyển đổi giờ làm việc thành ngày phép. Thì đây là một chức năng nâng cao, có nghĩa là hệ thống Base Overtime cho phép chúng ta chuyển đổi giờ làm thêm thành phép. Thì để anh chị có thể hiểu rõ hơn về cái nội dung này, nếu mà như công ty anh chị có thì anh chị có thể click vào cái mô tả ở dưới video này để mình có thể tìm hiểu về chức năng chuyển giờ tăng ca thành ngày phép. Đó, ở đây thì tôi tạm thời bỏ chọn và lưu lại. Ok, ở đây có một cái báo lỗi đó là 24 giờ thì không có, thì chúng ta chỉ có thể để là 23 giờ 59 thôi. Đấy là một cái lưu ý nhỏ. Và sau đó chúng ta lưu lại. Thì như vậy tôi đã tạo thành công một mẫu tăng ca rồi. Sau khi mà tôi đã tạo xong một mẫu tăng ca như vậy thì chúng ta có thể hoàn toàn chọn vào cái đề xuất tăng ca ngày thường như vừa rồi. Và anh chị có thể tạo ra các trường tùy chỉnh. Ví dụ như chúng tôi tạo ra một cái trường là mục đích. Mục đích tăng ca là gì? Mục đích tăng ca. Rồi, lưu lại. Tôi tạo thêm một trường là multi-line, là các công việc sẽ xử lý. Đó, lưu lại. Ý nghĩa của trường tùy chỉnh này là gì? Là khi một người nhân viên, bây giờ tôi sẽ về đóng vai một người nhân viên, người ta ấn dấu cộng này, thì người ta sẽ cần phải điền thông tin. Đầu tiên thì cái phần trước đó mình đã điền nó là nội quy, nó sẽ hiển thị lên trên này. Tiếp theo là những quy định mà mình cài đặt theo mẫu này. Bạn phải tạo đề xuất trước 2 ngày này. Bạn không thể đề xuất chính sách này nhiều hơn 30 giờ cho một chu kỳ là cho một tháng đấy. Ví dụ như là Luân đề xuất đích tăng ca là xử lý video e-learning. Ví dụ như thế này. Video. Rồi, quản lý trực tiếp. Để thao tác nhanh thì tôi sẽ tác tên chính mình ở đây. Để theo dõi tôi tự tác tên thôi. Rồi, ok. Thời gian tăng ca thì đầu tiên thì tôi sẽ chọn cái ca mà tôi muốn tăng. Ở đây là thứ 2 tuần sau chẳng hạn. Rồi, thời gian bắt đầu, thời gian kết thúc. Tôi sẽ chọn một cái ca trong ngày nữa đi. Đó. Bỏ ca này. Một ca qua đêm nữa. Rồi, ok. Tôi lưu lại. Thì ngay lập tức đề xuất của tôi đã được gửi đến người duyệt. Bây giờ tôi sẽ về trang chủ này. Sẽ có một cái đề xuất. Và tôi là người duyệt. Rồi, bây giờ tôi sẽ ấn nút duyệt. Ok. Thì thao tác duyệt này có nghĩa là tôi là người quản lý và tôi đồng ý cho bạn nhân viên này thực hiện tăng ca. Đó. Còn nếu mà không đồng ý thì tôi từ chối thôi. Sau khi mà tôi tăng ca hoàn thiện và tôi chấm công check in check out đầy đủ thì dữ liệu nó sẽ được đổ về đây để tính ra cái thời gian mà tôi tăng ca thực tế. Sau đó thì cái bạn thực hiện xác nhận ở đây, bạn ấy sẽ xác nhận cái đề xuất này. Và dữ liệu đấy nó sẽ ghi nhận lại là tổng số thời gian tăng ca của bạn đấy là bao nhiêu. Trên phần mềm này thì nó cũng sẽ ghi nhận lại là trong tháng đấy bạn Luân đã tăng ca bao nhiêu giờ này. Cả năm đó bạn Luân đã tăng ca bao nhiêu giờ để mà mình có thể dễ dàng quản lý theo luật lao động của nhà nước. Nếu mà có gì thắc mắc trong quá trình làm việc thì chúng ta có thể trao đổi thảo luận bên trong mẫu này. Thì vừa rồi tôi đã mô tả về cách mà chúng ta tạo một mẫu tăng ca và gửi một đề xuất tăng ca. Trong thực tế thì anh chị có thể tạo mẫu này, gửi đề xuất tăng ca và thực hiện check in, check out thử cho cái mẫu đề xuất tăng ca đó để coi là cái số giờ tăng ca nó sẽ nhảy coi có đúng theo thực tế của các anh chị hay không. Sau đó thì anh chị sẽ xác nhận và chốt thời gian tăng ca. Trong video sắp tới thì tôi sẽ mô tả về cái quá trình mà chúng ta sẽ duyệt tăng ca vào cuối tháng, quá trình mà chúng ta sẽ nhắc tăng ca và quá trình mà chúng ta sẽ chuyển tất cả cái giờ tăng ca của nhân viên qua bên payroll. Thì trước khi anh chị có thể theo dõi video đó, mời anh chị thực hiện theo hướng dẫn ở video này. Cảm ơn tất cả các anh chị đã chú ý lắng nghe.